Cô gái tôi thích đã trở thành bạn gái anh trai tôi. Nên thành công khi tỏ tình, anh trai tôi say quá. Cô gái và tôi cùng đưa anh về nhà. Tôi định đưa cô ấy về nhà, nhưng không ngờ cô gái muốn ở lại. Vì vậy, tôi phải lên lầu dọn phòng cho cô ấy. Nhưng cô ấy đã nắm tay tôi lại. Sao tôi phải ngủ trên lầu? Hôm nay anh ấy tặng tôi chiếc nhẫn kim cương, ít nhất cũng phải vài nghìn tệ. Anh trai cậu đối với tôi tốt thế này, tôi cũng nên trao cho anh ấy thứ quý giá nhất của mình. Tôi nghe ra cô ấy đang nói gì, nhưng tôi không hiểu ý cô ấy. Chị ơi, nhà chị giàu lắm mà. Chỉ cần một chiếc nhẫn kim cương là chị đã bị lay động. Kim Liên nhíu mày một cái. Rõ ràng cô ấy rất không hài lòng với tôi. Cậu làm như tôi ham mê vật chất lắm hả? Tôi bị cô ấy hỏi như vậy, tôi không thể trả lời. Đừng nói về việc tặng quà cho tôi. Có lẽ cậu đã quên cả tôi rồi phải không? Tôi không thể kiềm chế nổi và đã hét lên. Cô ta làm sao biết được những gì tôi đang đau đớn trong lòng? Trong suốt 4 năm qua, tại sao cậu không liên lạc với tôi? Và cậu đã trở thành con rể của người khác. Tôi phải giải thích thế nào đây? Có nên nói với cổ điều này là do anh trai sắp xếp? Tôi không thể nói ra. Cuối cùng, Kim Liên nhìn tôi một cái đầy thất vọng. Rồi cô ấy đi lên lầu ngủ. Giữa đêm, tôi đang mơ màng thì bị một đám khói đặc bốc lên làm tôi tỉnh giấc. Khi tôi mở mắt, tôi thấy căn nhà đang chìm trong biển lửa. Tôi lập tức đến phòng anh trai gọi anh dậy. Nhưng phản ứng đầu tiên của anh là bỏ chạy êm. Kim Liên vẫn ở trên lầu. Ai ngờ anh trai tôi sợ hãi đến thế. Anh ta buông tay tôi và chạy trốn một mình. Tôi đứng ngơ ngác tại chỗ, phải nhìn nhận lại anh mình. Tôi không thể bỏ mặc mạng sống của Kim Liên. Tôi lao lên tầng trên, nhận thấy Kim Liên đã bất tỉnh. Tôi ôm cô ấy chạy ra ngoài, nhưng khi tới cửa, tôi bị một cái trụ sắt đè xuống và bất tỉnh. Khi tôi tỉnh dậy, tôi thấy Kim Liên ôm chặt anh trai tôi và khóc đầy đau đớn. Chị không bị thương phải không? Hừ, bây giờ cậu mới nhớ đến tôi à? Khi nhà cháy, cậu trốn đâu? May mà anh Lâm Sung đã cứu tôi, nếu không tôi đã chết rồi đấy. Khi nghe điều đó, tôi không thể nhịn được và nhìn anh trai mình với ánh mắt trách móc. Kim Liên, anh đã nói rồi, anh sẽ chăm sóc em suốt đời. Thậm chí, anh sẵn sàng hy sinh cả cuộc đời này để bảo vệ em. Em cảm động lắm, cảm ơn anh. Dù tôi ngốc đến đâu, tôi cũng biết Kim Liên nhầm lẫn. Người đã cứu cô không phải là anh trai tôi, mà là tôi chứ. Là tôi đã cứu chị. Kim Liên nhìn tôi một cách ngạc nhiên, rồi nhanh chóng trở lại bình tĩnh như trước. Em thấy ngôi nhà bốc cháy và chạy thoát. Nhưng thực sự là anh đã liều mạng để giải cứu Kim Liên ra khỏi đó. Tại sao lại biến thành em làm hết mọi việc? Ý em là gì khi nói như vậy? Kim Liên nhìn lạnh lùng về phía tôi và nói, Võ Tòng, anh trai cậu nói đúng. Cậu biết trong tình huống đó cần bao nhiêu dũng khí để xông vào cứu người không? Cậu dám mạo hiểm tính mạng cứu tôi à? Nếu tôi thực sự quan trọng với cậu đến vậy, thì trong 4 năm qua, cậu cũng sẽ không bỏ mặc tôi rồi chứ. Trước sự thách thức của Kim Liên, tôi im lặng. Sự việc này làm tôi hiểu hơn về tính cách của anh trai. Đối với anh ta, tình thân không có giá trị gì cả. Sau khi ngôi nhà bị cháy, anh trai tôi tự nhiên ở nhà của Kim Liên, còn tôi thì tạm thời ở nhà bà Vương hàng xóm. Võ Tòng, nhà các cậu sao mà bị cháy vậy? Tôi cũng không rõ lắm, dì Vương. Có thể là do hệ thống điện lỗi thời. Tuy nhiên 3 ngày sau tôi về nhà dọn dẹp tàn tích mới biết đám cháy này có người đốt. Cậu chính là Võ Tòng, em trai của Lâm Sung. Tôi nhìn chằm chằm vào người phụ nữ và cảnh giác. Phía sau cô ta còn có mấy tay to cao lực lưỡng. Các người là ai? Đến đây để làm gì? Hãy trả lời câu hỏi của tôi trước. Tôi là Võ Tòng. Chính cậu đã cứu con đàn bà đó ra khỏi biển lửa. Ngay cả anh trai cậu còn không cứu cô ta. Cậu lại đi lo chuyện bao đồng. Chẳng lẽ cậu muốn đội nón cho anh trai mình sao? Cô ta làm sao mà biết về vụ cháy? Tôi cau mày, các người rốt cuộc là ai? Làm sao biết được chuyện xảy ra tối hôm đó? Ngọn lửa đó là do tôi thuê người đốt. Tôi không biết sao, khi nghe điều đó, tôi tức giận. Tôi mới lao lên, nhưng bị mấy thằng vệ sĩ cao to đen hôi cản lại. Muốn sống sót thì hãy nói cho tôi biết Lâm Sung ở đâu. Không ngờ người phụ nữ cúi xuống và cho tôi ăn một cái bạt tai như trời giáng. Dám náo nè, mày nghĩ mày là ai? Còn dám phô trương trước mắt bà? Tin không, bà sẽ đốt nó lần nữa. Tôi nghiêng đầu và không nói một lời, nhưng người phụ nữ rút ra điện thoại di động và gọi, Lâm Sung, em trai của anh đang ở trong tay tôi. Nếu anh không muốn gặp rắc rối, thì... Trước khi người phụ nữ nói xong, anh tôi đã tắt máy. Khi cô ta cố gọi lại, vẫn không được. Đây là tình cảm thân thiết của anh em thật sự. Hôm nay tôi được mở mang tầm mắt. Võ Tòng, anh trai của cậu đã làm tổn thương tôi, nhưng anh ấy trốn tránh và không xuất hiện. Vậy thì tôi sẽ dùng cậu để trút giận. Tôi không có anh trai như vậy. Sau khi tôi nói như vậy, người phụ nữ trở nên bình tĩnh hơn. Tôi tên là Ngọc Trinh, từng có một đoạn tình cảm với anh trai cậu. Cụ thể hơn, tôi đã bị anh ấy lừa dối. Anh ấy còn đùa giỡn với những người phụ nữ khác trong thời gian tôi hẹn hò với anh ấy. Khốn nạn, tôi tưởng anh ấy nghiêm túc, nhưng anh ấy chỉ muốn kiếm trác từ gia đình tôi. Anh trai tôi đã gây ra những món nợ tình cảm này. Anh ta có thể làm ra loại chuyện này. Bây giờ tôi hoàn toàn không ngạc nhiên nữa. Cậu biết về tập đoàn họ Ngô không? Tôi chính là thiên kim của tập đoàn họ Ngô. Anh trai cậu đã lừa dối tình cảm của tôi. Cậu nghĩ làm thế nào để thanh toán? Cô đã làm nhà của chúng tôi thành như vậy. Cô còn muốn gì nữa? Người phụ nữ không nói nhiều. Cô nhanh chóng rút ra một thẻ ngân hàng. Này có 200.000 tệ.
đủ để sửa căn nhà. Bây giờ vấn đề về ngôi nhà đã được giải quyết. Vậy bây giờ làm thế nào để giải quyết vấn đề tôi bị lừa dối? Tôi bắt cậu trả thay thì sao? Trước đây, tôi chắc chắn sẽ không do dự. Nhưng bây giờ, tôi đã thất vọng hết sức đối với anh ấy. Để nuôi anh trai đi học, tôi bỏ học đi làm thợ mỏ, chịu khổ cực và gần như bị chôn sống. Anh ấy dùng tiền mồ hôi của tôi để chiều chuộng những người phụ nữ đó. Anh ấy có quan tâm đến tôi sống chết sao? Từ bây giờ, anh ấy và tôi là hai người hoàn toàn khác nhau. Cậu nghĩ rằng nếu cậu tránh xa anh ấy, tôi sẽ tha thứ cho cậu sao? Tôi biết cậu biết chính xác anh ta ở đâu. Cậu hãy nói với anh ta, trước khi trời tối ngày mai, anh ta nên tự nguyện đến tìm tôi. Đây là cơ hội cuối cùng của anh ta. Tôi nhìn vào khuôn mặt nghiêm túc của cô ta, biết rằng cô ta không chỉ đơn giản đe dọa tôi. Cậu đã không ngần ngại giải cứu người phụ nữ đó khỏi vụ hỏa hoạn. Điều đó chứng tỏ cậu quan tâm đến người phụ nữ đó. Tôi nghĩ cậu không muốn người đó bị lừa dối và bị bỏ rơi như tôi hiện tại. Sau khi Ngọc Trinh rời khỏi cùng với vệ sĩ của mình, tôi đến nhà của Kim Liên. Anh cậu ra ngoài chưa về? Có vấn đề gì? Cậu hãy nói cho tôi biết. Không thể giải quyết vấn đề một mình khi không có ảnh. Vậy nên tôi sẽ đợi anh ta bên ngoài. Tôi nghĩ tôi có quyền biết về chuyện của anh trai cậu. Không có gì, Kim Liên, nếu cô tin tôi, rời xa Lâm Xung ngay lập tức. Tôi không muốn bị kéo vào tình hình này, chỉ có thể khuyên cô sớm từ bỏ. Nếu cậu bảo tôi chia tay, tôi sẽ chia tay à? Cậu nghĩ cậu là ai mà dám khuyên tôi điều đó? Anh trai cậu thích tôi, cậu cũng thích tôi à? Tôi thích cô từ thuở nhỏ, cô biết không? Tôi cuối cùng cũng dám nói ra điều đó. Thời gian dường như dừng lại khi tôi nói điều này. Anh thích tôi, vậy tại sao anh không để tôi biết từ trước? Ngày đó, khi anh trai cậu tặng nhẫn cho tôi còn hỏi qua cậu, và cậu cũng ủng hộ, cậu biết không? Thực ra, người tôi thích là anh, chứ không phải là anh trai của anh. Suốt nhiều năm qua, tôi luôn đợi điều này từ anh. Nhưng anh luôn im lặng, anh không nói ra thì làm sao tôi biết ý định của anh? Tôi ngỡ ngàng, tôi nhìn chằm chằm vào cô, không dám tin nổi. Người mà cô thích lại là tôi. Cô trở nên xúc động. Và nước mắt của Kim Liên đã tuôn trào. Tôi đã đồng ý với anh trai của anh. Bây giờ anh mới nói thích tôi. Anh có cảm thấy mọi thứ đã quá muộn không? Tôi ghét anh, Võ Tòng. Cô ngồi xổm xuống và khóc thảm thiết. Lúc đó, tôi cũng cảm thấy đau đớn đến đứt tim. Tôi xin lỗi cô, Kim Liên. Tôi không cần lời xin lỗi này. Mọi chuyện đã quá muộn rồi. Những năm qua, tôi luôn tạo cơ hội cho cậu. Nhưng tình huống này do cậu tạo ra một mình. Nếu đã bỏ lỡ cơ hội, thì chúng ta dừng lại ở đây. Nhớ điều này. Tôi sẽ là bạn gái của anh trai cậu trong tương lai. Anh trai cậu có thể hy sinh cả cuộc đời để cứu tôi, và tôi sẽ không làm điều gì có lỗi với anh trai cậu. Nhưng người đã cứu cô trong ngày hôm đó là tôi. Thôi đừng nhận bừa, tôi thừa nhận trước đây tôi thích cậu. Nhưng sau tất cả những gì đã xảy ra, tôi mới thấy rõ cậu thật sự là người như thế nào. Cậu nói cậu thích tôi, nhưng trong vòng 4 năm, cậu không liên hệ với tôi lần nào. Thậm chí còn trở thành con rể của người khác khi cậu vui vẻ bên ngoài. Cậu đã bao giờ quan tâm đến cảm xúc của tôi chưa? Từ bây giờ trở đi, tôi chỉ còn biết đến cậu với sự hận thù. Có vẻ Kim Liên hiểu lầm tôi quá nhiều. Và tất cả là do anh Lâm Xung gây ra.